Chào mừng anh em quay trở lại với kênh Mid Home. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho anh em hai cái VST Instrument Pre từ nhà Amber Sound rất tuyệt vời. Bản nâng cấp từ những cái phiên bản cũ nó nay lên tới 4 chấm, và nó có những cái điều đặc biệt gì anh em theo dõi nhé. Và đầu tiên là mình sẽ bấm vào phần download, thì mình sẽ thấy là Pre Software thì nó sẽ cho mình, hãng Amber Sound sẽ cho mình ba cái VST Instrument Pre bản dạng live, có nghĩa là bản rút gọn, và mình sẽ download những cái VST nào mà mình cần thiết. Còn anh em muốn tìm hiểu về hãng thì có thể vào cái trang mình sẽ bỏ dưới đường link. Thì đây là những cái cách mà để mình download. Thì cách thứ nhất là mình kích chuột phải, mình mở một cái tab khác. Đây là ba cách. Thì cách thứ nhất là anh em sẽ đăng ký thông tin của mình và tải về. Cách thứ hai là mình tải về từ plugin Porticare, thì mình sẽ đăng nhập tài khoản và mình làm theo hướng dẫn của cái trang này. Và cách thứ ba thì nó hơi nhì nhằng một tí, thì cách này mình không khuyến khích làm. Mình tắt cái cách này đi. Cách này thì anh em chỉ cần đăng ký email rồi save nó, sign up và chờ nó load. Thì sau khi mà mình thì mình sẽ tạo cái password rồi tất cả các thứ, nó sẽ ra cái trang download và mình sẽ download về cái sau khi mình download về thì mình sẽ được những cái file như thế này. Đây, mình đã download rồi, một cái là của Acoustic và một cái của B. Rồi, còn bên này thì mình sẽ go to library. Thì cái này mình đã add rồi thì nó sẽ nằm ở đâu đây thôi. Do mình đã tải rồi. Còn nếu mà anh em mà add lần đầu tiên thì nó rất là đơn giản. Xong anh em bấm vào download, nó sẽ ra cái file và mình download về. Nó rất là đơn giản thôi. Đấy, mình download rồi, mình không download nữa. Mình khuyến khích là anh em download từ cái này hoặc là từ cái trang này. Còn cái này thì mình không khuyến khích lắm. Sau khi mình download rồi thì mình sẽ nhận được hai cái file của Bay và Acoustic về. Thì mình cứ cài đặt bình thường như một cái VST thông thường. Rồi sau khi mình cài đặt xong thì mình sẽ vào cái DAW của mình. Thì mình xài Reaper đi. Mình sẽ insert Virtual Instrument vì nó là VST Instrument. Thì mình sẽ vào cái phần Amber Sound, thì mình sẽ add cái VST Acoustic vào. Rồi, anh em chờ xíu, mình sẽ add một cái. Thì sau khi mình đã add vào thì mình sẽ, đây là giao diện của nó, và để mình add thêm một cái bay nữa, Amber Sound bay. Ok, sao mình lại add hai cái về đây. Ok, thì sau khi mà mình đã tải về thì mình sẽ add vô và mình xài nhé, nó giống như một cái VST bình thường, VSTi. Thì trong này nó có nhiều cái, mình sẽ demo thử cho anh em một cái thôi, và hẹn anh em ở cái livestream để mình test thử. Thì đây, cái này nó 63 hả? Và mình sẽ làm, ví dụ như là bây giờ mình sẽ mình làm sơ cho vui thôi. Thì khi mà mình muốn đổi nó qua mi thứ, ok, mình sẽ train ball nó. Ở đây đô trưởng mình sẽ train ball nó. Ok, cái này zone trưởng sẽ train ball nó, và cái này là re trưởng đây, mình sẽ train ball nó. Mình hai thôi, gõ xúc tích. Ok, đây. Thì sau khi mình đã thay đổi cái hợp âm, thì nó sẽ chuyển qua cái hợp âm mới cho mình. Rồi, thì cái này là những cái thứ căn bản. Cái này có rất là nhiều cái mà mình nói đây, một cái phần mềm free gần như là về guitar số 1 thế giới luôn. Nói số 1 thế giới thì nó hơi quá, nhưng mà âm thanh thì nó đúng là đỉnh luôn, của từ Amber Sound, một cái hãng làm VST về âm thanh gần như hàng đầu thế giới. Giờ mình qua Bay, mình khám phá tí. Bay thì nó cũng có giống cái chức năng tương tự như bên kia. Thì ví dụ như mình coi thử.
Ok, mình hai như bên kia thì mình test sơ thôi. Hồi nãy bên kia mình nhớ là mi thứ, rồi bên này là đô trưởng đúng không? Đô trưởng chuyển bộ, cái này là son trưởng ha, chuyển bộ, cái này là rê trưởng chuyển bộ. Ok. Rồi. Rồi, thì cái này nó rất là đặc biệt, là ví dụ như cái này là B đúng không? Và cái này là B B này mình đã nhầm. Rồi, mình có thể kéo cái MIDI nó vô. Đấy, ok. Và thằng bên kia nó cũng vậy. Bây giờ mình qua nó, mình sẽ test cho anh em thấy là cái sự phối hợp giữa hai anh em là nó như thế nào. Ok luôn. Rồi, tắt cái này đi. Cái này nó bị khi mà mình kéo là nó vào hết. Ok, mình sẽ sử dụng hai cái ái đầu đây. Về cái này nó ra lại sẽ lại ra về thứ ta. Dòng bệnh bồ. Ok, này cái này là một cái VST mà rất là đỉnh. Mình sẽ test cho anh em nghe thử một cái đoạn bình thường này. Hẹn anh em mình sẽ live stream và mình test thử những cái VST này trong cái thời gian sớm nhất, thì có thể là mình sẽ live stream và mình test thử những cái VST này và mình tạo ra một cái bản acoustic theo một cái bài nào đó. Thì anh em nếu thích những cái video dạng này và có những cái yêu cầu gì á thì anh em có thể để dưới comment. Anh em có thể subscribe kênh, anh em tham gia cái nhóm mixing tại nhà, tất cả mọi thứ đều link trong mô tả. Cảm ơn anh em đã theo dõi video này.